bé còn sẽ bên thằng cho cái bé cỡ vào chữ sao luôn chữ tôi bé lên gì tôi cứ dùng chắp là bé vào cao cho cái tôi vào chữ một cái lưu God give us freedom cái thay yên cái yêu pen là do cái chờ đi xua giả cái bé vào nâng nhau đồ luôn tên nào vào chữ bé mua luôn July 4 tôi celebrate show nào là tôi giờ vì có bu đồ lúc tết chờ mình cả nào mua cái đi đỡ cái lửa lúc tết chờ nhau là ăn kít bé thì mua freedom là do liberty là giờ Independence Day em biết thêm mua nung nọ là một celebrate cho và chỉ có cho cái lu bulu tết chờ nó một cái vả mình một cho cái luôn nung một cho cái hòa nên nó cha có cho một dòng thông can đủ như này và chỉ biết họ có cho em có phòng có một lu tết chờ nó có continue to go the right direction có một cho cái vả mình trong được có một cho cái lu được có một cho cái một cha tự có cho một dòng thông can đủ continually và có thể để nụ tụ chữ một cho nó nu God đã có cho bên một đó có nhau tụ chữ. There is much to be done. There's so much to be done. Muốn đau giả bên chỗ tôi chỉ tao tiền, muốn đau giả bên chỗ tao mù, đau lúc tới chờ, đau khó chờ, tin nên chuyện này bên cơn cầu, một cha cũng vào chỉ có trong một rồng, có tin nên tiền nó, thầu tin nên nó là tin nên thì là lên cái sầu, thầu là lên cái sầu là tại yêu cao là thiệt đi, thầu là đi là thiệt tao một đó có nhớ rồi có lúc tới chờ tụ chữ. That's what life in Christ is. That's what life in Christ is. Giờ mù cha có cho mù rong, có tin nên nó có cho mù rong, tin nên yếu lòn chân có. Anh đọc bên mù vào chữ có lúc tây chờ, amen. Bên tôi chia sẻ có lúc bên thọ, hallelujah. Wow, thank you Jesus. Giờ nếu mà này bố bảo là cô thua mù bê yếu những ok nhớ đồ hậu Philippians chapter 1 verse 9. This is one of the most powerful texts that has impacted my life. And I will share that with you today. That's not what I'm going to preach today, but that's what I want to share with you today. Khi tôi chia học với kia lúc nào, ta chỉ khi tôi học với mua cho là chơi nên lúc lúc nào. Anh cho các giống tháo với chữ ba đồ trên này nhớ là tại giờ là trên này mình that's I know như vậy còn nhiều cơ. Đó là giờ lên nhà là Peter. 我对论内容嗰度定着，我做咗咩做幾路呢？你多，你話我哋係多出啲爸對論內容佢度俾到拋嚟，俾到柴嚟，俾到磨，俾到變油，俾到正嘢嚟呢，台灣廚房個夢啲，其他領導啦，台灣廚房個夢到咩做到嘅啊？呢，古時路我哋哋努呢，俾人我覺得路嘅，nhớ到好菲律賓從英嘅做，你下嚟呢啲啊？ I pray that your love will overflow more and more, and that you will keep on growing in knowledge and understanding. Còn này có cái powerful text. Tôi bé khởi luôn nào. Và chỉ cho lù sư bảo lô lù show nó cho nên Philippians. Cú thọ và chữ đầu này đó. I pray. Cú thọ và chữ đầu này. That your love còn nên cho cái lưu nè, LICC bên chân trên, còn bên cho cái lưu nè, will overflow nữa nè, lo luôn thì overflow nữa mà, chỉ là bù sa, chỉ là phư nè, nên bỏ lo luôn thì phư nè, ok nên bỏ lúc họ đến chờ, nên bỏ cho họ đến chờ, được chờ đi à, được chờ chỉ được phư à, ok. Nên bỏ cho thông đê lò nào là giờ đê nó lò rồi bù ấy được phư nè, ok nên bỏ phư nó để overflow. Nếu chưa để overflow once, nếu chưa overflow twice, nếu chưa overflow 3 times, nếu để overflow more and đã chơi luôn nè. You gotta give me this. Overflow more and more. There you go, more. Tại đó thì move forever until you die. Okay? Your to flow and flow and flow and more and more and more. Continue to flow until more and more. Until people do what you know. Amen. That's the only way we can be fulfilled in heaven. Bây giờ cho cái lưu to overflow and overflow. Today, tomorrow, next week, next month, next year, it can never stop. We hear that? Giờ có cho cái lưu để overflow ra.
Kẻ dây chỉ mua tay mình đâu có cho kiến chừng à. Bây mua tay mình đâu biết cho kiến chừng vì họ bây chỉ mua họ overflow. Biết à? Mà the more you flow, your love flowing, the more you flowing with your love to somebody else, the more you do that, then that will keep you on growing and growing in the knowledge of what? Jesus Christ. See, you need to get loose to put cho cái lúc đó mình hoa đâu nên cho cái lo đâu cho cái trên thì cho cái tao chỉ su ta một ly. Because you don't do it for yourself, you do it for who? Nên what đó là do? Nên what đó Giêsu, right? What đó Giêsu. So when you do for Giêsu, what happens? Then you are growing more and more. Giờ thôi đi biết what đó là tu đâu nè, nè lúc là tu đâu nè, so now what happens? Then you start growing. Nhớ đi sao cái cho cái lu, cho cái chân, cho cái tao và chữ overflow, then growing and growing. Mẹ hoa đâu Giêsu, mẹ cho hoa đâu nè. Bây giờ đâu à? Keep this scripture to your heart. Cả và chúng ta luôn là cho họ nên lúc share. À để nên cho cái lu người yêu chúng ta phư ta một ly, phư lúc nào phư ta cái phun gì. Tổ nên phư lên đó là để cho cái này lu nào yêu ở đó nên tao và chữ dùng chắp ô thia cho cái tao đó nên you grow in knowledge and understanding, continue to grow and grow. Ni bữa sáng nên cho cái chừng lo lên mà. Ni bữa sáng nên cho cái chừng lo. Cái bữa lu là to, hallelujah, amen. Cái bữa lu là to. Thoa cũng khú xì nên cho nhẹ, cho họ nên nó cả bảo, ấy tôi xa nhẹ là nên khú xì. Ok. Thoa cái kê đu thế. Mua nên để nhẹ, để suy suy cho nhau một ba đó là tù. Còn chỉ nhỏ có mà chữ luôn nè. Amen. Cái cho nhẹ mà cho được chỉ sao hai lũ lên là. Ok. Chỉ chết cực cổ là. Còn nó cho mua đi lúc này là lên xa cả mình cho kiến chứng lo nè, okay? And so I will continue to talk about today is your bên cho kiến chứng nhau the whole assembly of God. It's called the 16 fundamental truth là your cầu trâu ya họ kiến chứng. So we are already done our second. Bên thứ kia họ thì ý the scripture inspired là your và chúng ta lưu. Giờ cho lũ chia sẻ, nếu chia lũ như lũ bù sợ, nếu cho lũ chia sẻ, nếu chia sẻ, giờ cho lũ đơn đừng cả tao lo nhau cho họ có, and you accept the word of God into your heart and you embrace it, and có cho sẻ lọ thế, có dùng sẻ lọ cho lũ đơn lo nhau có, nếu you change có lũ lên nên thế, nếu lo có lũ sẻ lũ chữ, nếu you inspire có, nếu motivate có, nếu cho có, nếu muốn có more basic, more ability to do beyond measure. Người ta tao hả? Người ta tao hả? Giờ ta cho lũ chia sẻ cho nó này là nothing is going to stop you. Chúng mày ai chỉ cho tao này, chú tao này, chú tao này, tua tao này. Because the power in you is greater than the one in this world. Giờ này chỉ cho cái này. Cho lũ nó chia sẻ để nhau này nó mới phải chỉ cha. Lu de tay no lu fichi la ya dan lu fichi. Because the word is inspired. Because the word is with God and the word was God. That's what we already studied that, right? Need to bong the wall. What you saw lu ni jisha. Vì nữ nhân đó chỉ nhau thế, nữ nhân văn chữ. And when you have God in you, who can stop you? No one. Lên đi giữ tông này, lưu được tù. Lên đi giữ tông này, họ có hậu văn chữ xe. Chỉ một lần giữ tông này. That's the first fundamental truth in the assembly of God. The scriptures inspire all of us. Nữ chỉ xe, nữ chơi tộc có lưu này. Nếu nào có chơi thì văn chữ tao lưu, thông có lưu xe. Và chúng ta lúc chia sẻ đâu có, và chúng ta chụp lên hai lưu đâu có.
tôi một chơi tôi một bê hở cú tôi một khua cú. Be a vessel for God, that's what it is. Em khó nên tôi bê hở với Chúa nói gì, tôi giờ nên mua vào Chúa cho luôn nhớ được nên thì chia sẻ. Amen. Và Chúa cho luôn được chia sẻ vì nó còn được dùng lý lúc đánh kỳ nó có bỏ cái light unto your path. Lúc đánh kỳ nó có lúc không muốn nó thoát vào. So trộm tu nó có cái bỏ thì có một họ tư. Và Chúa cho luôn inspire like a fire. Để họ thì ở bên cạnh the one true God bên thứ bao thì bên một tu văn Chúa này lên từ này tu văn Chúa cứ chỉ luôn tu luôn như thế. There is no other God like our God. Chỉ mà ít tu văn Chúa nhau lúc ăn tu là luôn như thế nó dùng li bên tu văn Chúa. Tên cứ là một khởi tỏ tên ta là chọn bỏ cho là một bê hay văn Chúa tên đó chia văn Chúa. Tên trong tên hai cái này muốn chia ai trong ngô lỏ là nhà tên rồi hai là tên đó nó chia văn Chúa. Sống tu tên đó là chia văn Chúa ít bỏ chạy à hôm nay thì nó thì chỉ là chia văn Chúa vì nó khó chua ya đó ya bên tu văn Chúa chỉ sự. Cái tin này chỉ bao cái tin này muốn bỏ tên này cái tin này muốn ở văn Chúa vì nó có tin này chỉ bao tin này đi mua và bên tu văn Chúa là ya tu văn Chúa nó chia sẻ nữ ya tu văn Chúa nữ mua nhau mấy chỉ muốn tu chỉ nữ yên self existent nó mà sai tao thì nữ mua nhau nữ tu king lawless and he decided that he wants to make human and nữ sẽ chỉ share dia nữ chỉ có một tin này cái nữ theo chỉ mua Adam theo y cái nữ nó theo mua có theo cú ya theo nữ chỉ sẽ chỉ share có chỉ mua Adam theo Eva đúng nó có theo cú chỉ mua nhau nó do you understand that? Ni một tao tao nữa đó. Yêu anh cha chỉ biết tôi mà chuyện là mua cho cái lũ mà người chỉ Adam thế Eva cái thì mua cả thì mua củ nó nhớ nó là chỉ biết chỉ ra các con nữa thế. Hallelujah. Nếu bố lũ đã lũ giờ lũ phải xử lũ chú ý trong trên the mind the ability lũ phải xử tên là một khứ tao nhé thôi sẽ cho là you lũ chén you chỉ cho nó you na you call nó you cho you make cả nó you ta xem là họ cả trong đó là you chỉ nghe được tu thế. Come on! Hallelujah! Bây giờ đó, nếu bố nó phải xử nó yêu, bố ta kỹ tao chơi nó yêu, bố thôi nhà nó yêu, thì xin nè, thì chúng mấy phần đó nó cho tôi khua cái nữ tên nụ sư rồi, yêu chẳng chỉ cả thế. Thì yêu chỉ lưu vào chữ sơ vậy à? Nhà tôi yêu chỉ lưu vào chữ yêu cho cái lưu được chữ overflow, thì lên đó yêu cho cái tao thì yêu cho cái ngã xe yêu vào chữ knowledge. Teaching grow is stagnant only. Người ấy lúc phong trào cười you can't go up. Người thái có ha. Understand? Understand? Phụ tao ta. Alright. Cũng thế này rõ vậy. Cũng thế này rõ vậy. Alright. Now. Because I have extra time, that's why I want to do a review. That's what it is. I haven't get to my point yet, okay? So bây giờ chú đó, tôi vẫn chú blow nuôi, tôi vẫn chú mua bánh sử, tôi vẫn chú chơi chapel, tôi vẫn chú bây giờ một cỡ cho tôi vẫn chú đó. The deity of the Lord Jesus Christ là ya, Jesus lúc mình mỏ là ya, nữ có capability là ya, nữ ya lên từ nữa nè. Amen. And you think what only knew what to God to go. The deity of the Lord Jesus Christ, the godness of Jesus Christ. The word was God. Mà giờ ya cho luôn đó ya vẫn chịu thế, cho luôn đó ya là you what Jesus. And nữ khó deity, nữ khó bánh sự, nữ khó mua, ở đây nó authority đó ya achi. Bây giờ chủ tao cho bên tu Giêsu, bên chỉ tao người để bên một người tu Giêsu thế, nếu bao giờ tên nó bao giờ tu mong chỉ khai ra tên người Giêsu thế này phải sao mà? Who can claim yourself to be a Christ-like? Lord, I'm in Christ. Shame on you. You did not die on the cross for me, and you claim to be Christ. Shame on you. Nếu bao giờ tụi tôi sao mà là? Chúa Giêsu Chúa Giêsu Chúa Giêsu lui tua tao xuống tụi tôi không đi đâu có được cú sa. Is nobody else can do that. Amen.
Chúa Giêsu nó Chúa đến tôi Chúa Giêsu cứ nó lo yêu tao nó tuân thang câu suy chỉ tao đó sẽ nên bự đi Chúa Giêsu sẽ là tên này tên này yêu là tên bao châu bao chùa tên tôi muốn gì là chuyện tên Giêsu thiên à anh ấy chẳng chơi cái gì chùa áo thâu đó come on people wake up chị ai mong chị ai lo chị ai bút thằng lo cho mình cả đó mấy lần tôi see giờ tôi chơi tên Giêsu thiên that's a liar 2,000 years ago there's only one Jesus你怎么地读耶稣是啦？哎呀，那就讲的么？你读耶稣天的爷爷，你就真的爷你做啊！你到那做了，把起到那了。There's only one Jesus, and He died for you. 要你读那点你耶稣的爷爷的，那么感觉是都个里个不干。干的这就去了。你啥话都耶稣搞个叫你嘛？你话耶稣的，但是要搞么？你话耶稣接受到个里头搞嘛？这就去。你拿来对的，我们也都搞，不都耶稣么？搞接受到个里过来搞，你都搞，对不啦？Anybody wanna go through what Jesus went through? No. 不嘛都要那的，我搞耶稣呢。You can try for one day, see if you last. No way. None of us can be last. Chúng ta lên từ your có yên theo your thế đó lý Chúa Giêsu thế đó. Only Jesus because He is fully God and He is fully man. Now only Jesus can do that. None of us can do that because we are not fully God. We are fully human, but we are not fully God. He is God's Son. And only God's Son, Jesus Christ, can do what He does. Chúa Giêsu ra. Chỉ muốn lên tự của tàu linh hồn. Nếu thế dùng trái tàu plá cho mò. Bé mà chỉ là hậu đê hậu chú sẽ nào veggies. Bé thì nhỏ tàu plá cho nụ. Nếu lý mà đê thì chỉ hậu. Tàu mà sao không muốn đê. Chỉ tao nói thì cho disciple cứ đê một đầu chỉ số tàu mà sao khoa. Tụi tao mới lên thì soi họ tới để. Ô chỉ số vô mà tàu mà sao không plá cho nụ. Giêsu cho thứ thì nhẹ gió. Nhẹ đê một đầu Giêsu hậu. Chỉ mua. Only He can sustain Himself for 40 days and 40 nights without water and food. That is the humanly impossible. Only godly possible. Nên是我知道的是完全听我道是。Who can sustain all the pain in Gethsemane, all the way to the pain, beat up in the garden, in the court, and beat up. I don't know how many stripes, but lots of stripes. Flesh are cut, skins are torn, bleed almost to death, and New York from Jerusalem to the mount. Lu trong khổ score, don't lu ta hậu khổ nữa là lâu đi nữa. Who can do that? No humanly can. Only Jesus. Chúa Jesus. Amen. So bây giờ the new society tashina rapidly approach to the end times events of the book of Revelation. Bây giờ the new society tashina thiên cho chư sĩ. Họ chỉ suy lo Jesus. People tend to think tin nên tiền tashina nữ chỉ sa cho nữ tuân thiên vào chữ nữ sa cho nữ tu kinh đau cha. Satan working very hard. That's your whole double hard, double shift, third shift, your more fourth shift. That's your whole shift here. The Shema Nutra more base shift. And so the devil worked triple hard, third shift. Look what whole done all the sheep. That's how the devil's doing. His evil forces are doing everything within their power to deceive human or your humanity
to a condition that they think, or they decide, I am somebody. I don't need God. Or they decide, có tin nên xa tin nên hai tàu, tin nên kinh tàu, or tàu nhung ya một số nước, so space, hòn đô tí chữ everywhere, chuột sẽ họ chờ, nên nó tin nên ô tàu, chuột họ trả tôi nên thua là, tụi tôi thua là revise tàu đã khá lọ là, chuột tôi cứ thua kia lại, yêu lên trả tiền trả tôi đã khá lọ sư, tụi cứ lúc lớn đề lúc này chia tôi đã khá lọ, lúc ô tàu là. Thì chỉ tụ cái thua kia là đã cao hơn nó còn chia là gì là chúng tôi chỉ tàu sư. So tin này một lúc chú ý chế, ta chỉ tin này xã đông đâu ya tin này think to themselves that we are God. Bây giờ vào chú là bây chỉ ní vào chú. Broken leg they can repair. You don't need prayer. You don't need God. Có chuyện đó là cho lại hả? Okay? If you have broken hip, they can replace the hip. Broken arm, they can fix the arm. They can almost practically fix everything. If you need a new heart, they probably put a heart into you. If new kidney, they can put a new kidney in you. So today they get to the point where closer, we are God. Who need God when we can do all that to ourselves? Chỉ nên là đây là tin này chỉ là cú sáng nhau mấy gì vậy nè, mua cú freeze còn là nụ cú đã chết đồ tuột nhá. Tin này create all kinds of stuff nowadays. People want to clone, you know, your scientific nó là không quan đâu giả là mà chơi cần gọi vì đó họ đang dùng work super hard. People work super hard there. I don't know. Super hard. Satan has always had desire to be worshipped as God. And he will be worshipped as God in the coming tribulation period. Old Thessalonians. And that's in your name. Thiên chú ý, tôi đã tin nên bê hở đàn chú nhung. Nếu bao tiền nhớ Poland, recently in the news, là mỗi ilu là hoa địa là court meeting, là ilu meeting đâu cho politician là hoa cả như họ nói chứ, and then they have a prayer, and là chú gì mấy tụi họ là thảo chú gì. At the end, hell Satan. Hell Satan. First time in Portland. And it happening today. Chú sĩ. Ta chỉ nói muốn nên bê hở đang dùng trong rú rú là. Nè bao thì nên để mình nhỏ, đi bỏ thì missing child nó sao giờ? Nè sao thì trả lời thế giới missing child. Because là do một sacrifice rồi. That's the truth. Whether you believe or not, it is happening. True sacrifice nowadays, they sacrifice baby. Satan working super hard to kill every child coming out, to make sure no kids coming out. Cho lớn sáng pass they get nó có. They mean you do cho cha you lo tua tao đi. Seriously, we live in a day where Satan works super hard. Satan realized that his time is short. So he must first dethrone the true God in the hearts and minds of people. He worked super hard to dethrone God in the hearts and minds of his people and the people of the world today. Dethrone what you know, Marco. They lose share no. Some mama you join number E. Just to be honest with you, I'm just speaking from my heart. If it's too close to somebody, just we're learning together. Okay, so this is the simple way how you dethrone God. It has been too young, okay? Yeah, the name of son that day.
ta là là thiếu yêu lúc bảo hộ nó yêu họ tung lọ nó là yêu họ nó mà trong mà có yêu luôn nu nữa nè yêu có lúc xưa thứ sáu kia thì yêu nè yêu cô yêu họ nó mu qua lúc bảo hộ đó cô nó thế rồi cô yêu lên trâu thế cô mu casino là cô tàu nhẹ thế là yêu cô yêu họ nó đâu cô theo cô chỉ là cô tàu thế yêu cô yêu cho cô cho cô lúc chế theo cô tự đi thay cô trả chế chúng mà accident thế so what are you doing? You are dethroning God. You put that little idols, little whatever you call it, in God's place. That's how we dethrone God. And the devil works very hard on that part. And sometimes we think so little, but it is. And I think we're all guilty of that too sometimes. Not just little baho, little idol stuff like that. It can go beyond that, but it's just too close to call for some of us. So you all know who you are. I don't have to go there. Which time ni bao de ni be sure the more temptation, okay? More ke And so cái让人用我路的是呢，有大多的人的啊，基督的人是基督之问题。有么叫做大的基督呢？人是你基督去哪里的？基督的头顶当不哎，你这老的啊，爬上的头你去老，给你打更好，你包的么叫的基督打更呢？到你去老呢，给你打更呢？你nói từ nu rồi mong hay sợ sự lo hay YouTube lo thì chỉ số tôi chỉ lo tới đó bà xong thì cú chiến tranh Giêsu đó họ Giêsu ta kinh là lần thứ hai lần đầu này tụi nó đa Chúa Giêsu chỉ tao muốn chạy muốn nhung thì họ bà xong Giêsu lo đó Giêsu thì tụi tôi ba sĩ tía cho chạy anh lúc chạy lúc nhung đó Giêsu thì my father thì tụi bao giờ cú chỉ tụi set the time and the day cú lo thế nào anh chỉ ba sĩ nếu cú yêu lo tới rồi tụi tu xa chứ nếu cú lo tới rồi tụi trâu vào yêu nói mà ít tạm mà chứ you will never know ý ai thổi đi đời nhau đi tây đó nó tức và chữ khi nó thì đi đời nhau đi tây đó kia bị xảy ra là lùa nó thì nó cái chỗ nó chân coi một chỗ có bao số trong có thế đây như bao họ có một chỗ có một số how you gonna use your boat cái gì chỉ có lúc đó là chả lúc thì chỗ có bao ở bên đây thế chỗ có ở dưới cái đây bên đây thế chả lại có một chỗ bao số trong are you kidding chỉ muốn là tình trình nó đấy kia the more as much as it could để chỉ thổi đây đa lò nhan điện tên là lò để chơi phui rồi lúc trong em đồng bung lò mà nên qua cứ để nó khi có đâu cố khi có nó sorry I can't it can only fit 5 of us or 8 of us and animal that's it chuột chó bay chỉ lần thế chuột chó biểu chuyện sẽ bay 80 tuổi này it's too late nu chỉ suy lo don't let the door close on you. And right now the door is still open. So continue to be faithful. Continue to serve God. And so, what do you believe about Jesus Christ? Can you support your belief with God's word? You cannot and you cannot wave back and forth. Be real. You chủ bao mà chúng ta lúc có dùng enough to có sustain to có rồi lúc bao giờ cái sáu cái trong tuần chỉ khỏi rồi giờ cho đã cho đuôi chơi có rồi giờ lo nam số là chơi có rồi giờ tay mình lo sát xì sát lô họ để cá là họ tự là you will stand strong cái yêu sáng chủ tốt có cái yêu chỉ bông xe đấy cái chuyện trái Amen Hallelujah là giờ bây giờ nên đó để hiện chuyện để số gì sẽ đã tiếp lên đi hiện chuyện đạo là sẽ gì tôi yêu cầu. Be careful of faith. We can put our faith in the sand or we can put our faith in the rock. Do you know what sand is?
people. You put your faith on people. And when the people fail, you fail. That's what sin is. Giờ nếu muốn đi cho kinh trình, cho tôi chọn trình sẽ là, rồi giờ tin nên sẽ là, chỉ có sai tin nên hoàn nên, tin nên hoàn tất kiến gì, tổ tin nên bông gì, có bông rồi. Thì bông là. So don't follow people. Cho chỗ tin nên, chỗ nên đưa. Cho chỗ cú đi hả? Ok, cho chỗ cú đó. Chỗ Giêsu sao? Còn tôi mới tôi xin phước lòng tôi đây để chỗ cú nó chỉ sát đấy. Bùn hả? Còn tôi mới tôi xin phước để chỗ cú thì sao tôi trên chỉ sát đấy. Run! Kia! Cho ra về tôi xin phước thôi. Trở lên nhà bông xa kỳ co. Nè bọn để đến chỗ tụi nó chỉ chá dùng món nào đó. Tụi xin phước đó thì lo được quay cũng không bao giờ mà xin tư mùi là nữa. Nữ không bao dùng chia Giêsu không bao dùng anh đó. Mà chơi dùng món thì chơi dùng món mà chơi chỉ chơi mà nữ tôi cho nên thì cũng không bao dùng mà chả theo một đồ nữ không bao. Ôi chả yêu chả theo một đồ Giêsu ấy, yêu muốn chả theo đồ yêu đồ không bao. Amen. Cho chính pháp tiền để nó tin này. Ôi Giêsu trong hình rồi. Đúng không? Cho share trong tin này. Nên cho kiến trình. Don't build your house upon the sand, upon people. Build your faith upon the rock. Who is the rock? Lên đi lúc bao giờ đó? Giêsu. Yeah. Build your house upon Jesus, not upon the sand. Amen. I'm not your rock. Who's your rock? Jesus. Jesus is your rock. Nè cho chào sư tay, nè cho chào sư mặt phá, nè cho chào sư cha mô, nè chào Chúa Giêsu. Amen. Thật đó. Sư cha mô, sư tay, sư mặt phá, giờ Giêsu tu khẽ sao? Amen. Nè chào bé chỉ nè chào Giêsu tu khẽ sao? Nè chào Giêsu. Yeah. Cú cho Giêsu tu chi tu khẽ sao? Hallelujah. Cái này trời cú tao cú bông cái sầu gì nữa nha. There you go. Nè trời sư tao là sư mù cho các mùa lái gì nữa nha. Ủa sao? Nè trời Giêsu sư lên từ trời ơi bông chỉ bông. That's not my business. Amen. Amen. Cho con Chúa Giêsu chỉ bông là. He is the rock. Amen. Of my salvation. Yeah, lúc bao giờ nó cũng ta kiến trở đi. Once I build my house upon that rock, I will never fall. Amen. Cú yêu chỉ bông đi rồi đi. Điều gì ya cú béo cú lúc chế cho kiến trở đó upon the sand. Cho tin nên. You will fail. Cho họ đồ cơ chỗ tin nên thế này. Nè xin chơi nè xin sai bên trong tu sư hư. Bông ta thì lỡ bông ta đi bỏ. Nghe lúc này nó đó. So don't follow people. Follow Jesus. Amen. Hai lần đó là của ta là cú chào Chúa Giêsu. Cú chào Chúa Giêsu. Cú chào Chúa Giêsu sao? Cú chào Chúa Giêsu. Cú chào Chúa Giêsu sao? Cú chào Chúa Giêsu sao? Amen. Nè yêu thì chào Chúa Giêsu sao? Amen. Này là tuyệt để cụ mù sư cho một lúc chờ chỉ do đấy. Cụ chỉ nói theo với tôi để cụ mù sư cho một lúc chờ đấy. Cụ mà cụ đưa trồng cổ các trồng sao là. Hallelujah. Lúc chờ là chuyện sư chờ bằng lúc là. Đi một bao là. Lúc chờ này là Chúa Giêsu lúc là. Này là lúc đó hầu là. Cú ya lý tụi đi tè lý lúc không mua sao? Cú ya lý họ chơi import nữa sao? Nhớ lý lúc chơi chia cú luôn. Này thì nếu mà chơi thì cú muốn tao lúc chơi cái sự chơi mà sư phụ nó mà ok. Nè chúng chạy lúc ở bên bên họ.
你讲前面简单就用到家条，你包单就用嘛多，中国还有给是了啦。有了嘛？不要了。lúc đấy lâu đấy thì chầu lu chỉ chú chỉ lo là gì đi nữa mà đang dùng tổ lu số đang dùng mà đang đi đào sẽ nó chỉ đang dùng tổ lu thế đấy. Yo cơ. Đang dùng mà nửa tổ lu thế này giá tổ chạy cơ ta chỉ thổi nó suy gì này để buồn chạy xí nó. Bây giờ đang dùng có chạy đó. Lá mà nhiều hơn nữa sao? Thổi có hai đa mà đã tuồng cầu thế nó, thổi có chết mà đã thì nó chỉ thằng có đa là đa thì nên có thì có chúng chưa có chữ đa thế nó chỉ đa thứ đa ta chỉ đa thì có thứ đa nữa thế John lúc trước là chia sẻ tay lu chia sẻ cho mồ lu chia sẻ mấy ba lu chia nên từ lu ya chia số lu Amen. ya tổ bé bé thì cú lu có lu sữa chia số lu rồi chỉ đa dùng để ok ya nên lu sư chia Giêsu lu bé sửa được lo trong ok chỉ bé là nhau đó Giêsu cầu sự Amen. Amen do trong thọ mà chữ ba cả bé tao cho Giêsu ya lên từ Amen. nhớ đâu ya say ya trong cái cổ plau mà thầy trong in lên đừng cổ bé give us a very specific detail là khi bé gặp bé bông mà hạt Jesus Christ is God incarnated nó mà hạt Chúa Giêsu ya tu văn chữ là you là ôn hình incarnate nó mà chỉ reincarnation ha okay it's not like that incarnate nó mà ta thay đổi để nữ ya văn chữ nữ là you ôn hình thì yêu và chủ theo một tao sư đã dùng là yêu chỉ tao ôn nền đã xoay đã dùng theo chuyện hoa yêu chùa giờ đã dùng yêu tao là ôn nền chỉ đã dùng là yêu tao lừa và đã dùng yêu chỉ tao là ôn nền giờ là đã dùng là gì đã dùng yêu chủ là diện nền sư thế là possess nền sư thì chỉ có đã dùng yêu là ôn nền đã dùng yêu chỉ tao. Only God can do that. That's why Jesus is the incarnate of God. He become a person like you and me. Behold, a virgin shall be with child and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God is with us. See? Yes, I trong một lâu mà thầy chúng in ở bên này behold, they shall tung cao sư đi mua sáng tua che tu đã đi chữ lo tu đã đi mua luôn về hùa Emmanuel nó thay đổi đi vạn chữ nhon đó bên God is with us Emmanuel vạn chữ nó là you and me and nó là walk among you and me. The devil can't do that. Chỉ mới tụi tin này nhau luôn đi tên là tụi đã có do là you tao đi chủ yếu mong hải đan nên sư. Quan chủ ý lên thiên lý là you tao đồ luôn đi tên nào. And God và chủ Giêsu người và chủ người thiên lý lò một cái đó bên nhau be a part of us. That's why God that Jesus Christ is God reincarnation, incarnated. Nữ lọ you are neng. Nữ thiên lý mua phận đó có thiên đó cụ. Nữ lọ nhỏ to đó có Lucia. Chứ chỉ trong bên người này gọi là I am standing at the door cú sở được có lúc họ trong knocking. Yo con nó của Lucia, của con có lúc họ trong khi có lúc họ trong Lucia, I'm talking about Lucia, and I will come in của lo đó họ có lúc chế của lo, tôi có thể phong you lo fellowship, you lo đó có nó mỏi, you lo đó có sĩ trâu rong. Only Jesus can do that. The devil doesn't knock, the devil break in. Nếu bố thì tôi sát chỉ có là hả? Nếu bố tôi sát có đi lúc ở trong
Tôi sao chả? Tôi sao chờ đi họ trông. They don't ask for permission because tôi sao này nhiều. The devil comes to steal, to kill, and to destroy. Quên đấy nào? Đã dùng người lo nhiều. Lo tua co, lo oa co, bỏ chùa. Là nhiều gì? Đã dùng người lo nhiều có cho kiến chuyện, nhiều có cho kiến lưu. The devil can steal your love, can steal your faith, can steal your wealth, can steal your health. The devil can steal anything you have. But the devil cannot steal your faith. If you don't allow him, you're going to get because your faith is belong to you. According to Matthew 1:23 and Isaiah chapter 7 verse 14, that God is God with us. That means we walk upon this earth. He is not merely just God chosen one with us. God's Son is with us. Nếu lên tu cái Jesus, ya tu lo thắp bên nhau lu de tena. That's why Johann chụp bên này của trâu for God so loved vì văn chữ lu tin nên de tây cần cầu nên thiên cho nên tin lên tu lo trâu lu de tena. Ya lên tin chuyện này tu đã yo chỉ tu. Lên tin chuyện tu đã yo một giờ hiện đại thân mình. That's it. Jesus is the incarnate of God. In Timothy chapter 3:16 said, God was manifest in the flesh. Vật chứa là manifest mà là one name trong đời trên cái ta. He can feel the pain. He can feel hunger. He can feel emotion. He can feel temptation just like you and me. He is a person. Nếu giờ ít tụ tin này, nếu giờ chép lá, nếu giờ mua cái gì, nếu giờ mua xe, nhua xe, nếu giờ qua, nếu lọt qua mua, nhớ lấy thổ là sẽ lọt tua. He cried. Jesus qua, cho họ nếu tụ bông yêu là sẽ lọt tua. Not only because là sẽ lọt tua, nếu qua chỉ vì đó họ để nếu bỏ cho cái丑, cả tin này lúc xe, the sin of the world. He cried because he knows the load that the sin of the world he has to carry is heavy. Nửa nhà cân cầu. Nè bao tổ chỉ suy là một ấy luôn ra, họ luôn đi tây nó là, nè bao luôn ra nửa nhà một nhà, còn tổ chỉ suy một chót châu, anh nửa tháo chú được lúc bao giờ na, có bao tiền nửa cho phun từ giờ, phun gì? That's how hard it is. Bây giờ nó thế cũ là chỉ tao mới vô bên khử thế bên vô xe, bên chó xe, nên là thì tao phun chả là chỉ hai cũ sao? Anh cũ là tao luôn này nè. Anybody sweat blood yet? Nên giờ nó thế thì cũng mà nhớ xe mà chả tua xe mà nhớ xe phụ tao phun chả. Phụ tao mà tao phun chả. Cú sao thì bây giờ nó chỉ tao mà tao phun chả đấy à? Giờ nên là tao phun chả là nó chỉ hai cú là. I like to make a documentary, you know, cú sao bao mua cái chia thì sao ấy họ record chia thì oh, you know, tao bảo chuyện nhớ xe cái phun chả rồi. Only Jesus, please sweat blood. Đó phun chả. Luôn đã lòng ấy cho cái thầu luôn đi tới nó nhá bầu cầu là nửa cơ hay thế đó phun chán. Yeah, man. That's why he sweat and he cried. And the quarter on the sea there, Dad, Father, if it is your will, remove this cup. Too heavy. But not my will, is your will to be done. And the will of the Father is that Jesus came to die, to bury that burden, to drink that cup, to walk through the valley of death, hang on the cross, and he has to be hanging at least almost a day, from 9 o'clock to 3 o'clock, and die on the cross with pain
and agony without complaining. And he still said to his dad, Dad, Father, có giá gì đâu chọn nên cứ lớn tàu cũ đi không chọn được cũ bằng cũ mua lúc mỏ bỏ cho cũ mua cũ chỉ chọn đùa phai cũ mua cũ chia sẻ tụi tôi có giá gì đâu họ lời chỉ bảo họ là wow. Who can do that? Bây giờ đó là tôi chỉ tao bằng cái im lặng, là tôi chỉ tao tạo cái im thi, là chỉ tao chẳng cái nhà ta. Yêu tôi bao tao chuẩn giờ là ra. Bây giờ đó là dù có ai cho lo đủ tiền dù lúc đại mà dù mà để phụng là đó chứ một đời dài giờ ai cũng sao nó lên你去包点崩马骨头有去那个头去到你好有只是风给的别的去到找人叫你讲就不能我来拿来别的我妈的风大啊别有点有意思了Jésus les dit mandant mon Dieu cho toi c'est mon chia sur ton colisกูchỉ tao bao này đó chỉ bọn cho tay sẽ mà tôi mua cho tôi hay chỉ mấy tuần cho lòng chết kìa chắp lại là thế giới này hoặc giả nên cho nó cũng muốn đi cả suy ha mấy tuần cho nó luôn đi tuần đi tay chết mẹ á tay chắp lá tuần chơi lo cái tiền luôn đi tay xong rồi ấy cho nó xin chia của nó hậu sao nên cho nó phụ lên để cụ volunteer na they don't try to be Jesus okay oh Jesus và chúng ta lúc kia the word was made flesh and dwelt among us và chúng ta luôn trừ lo yêu và gai và tờ mua cho mua trả lý tin này and dwelt among us để làm cho bên nhau cho nó mỏ cho một cho gì cho quá ý à lý tin này giờ cô yêu bác chúa chỉ cho gì cho quá cô là yêu này cho gì cho quá man what the heck I do man more than cái ta thì xin nó tay nó muốn đấy nè I don't know about you but I hate that đi một hồi đấy especially một năm ở cái lúc restaurant tao không bao giờ làm một cái khu mà kiểu không nát sao I've been there I've done that woo you have to watch you you chỉ cho tôi you chỉ một không nát à you sáng nào tôi đi cho play you chỉ to you là you này một năm mà cho tôi kiểu không nát à only he can do that do you think you can你叫那要不住你不干我呢？bây giờ thì nó muốn nó tôi dùng một nó với 100 là tế với tôi trai à? bây giờ chỉ tôi một là tế một xí đó, tôi lấy steel hay là cái này phong à, tỷ này phong cổ sơn này phong chịu cho không năng để nhua luôn. Tôi gọi những năm con tàu rồi, thì một năm hay là trẻ để tỷ này phong thế này. Nếu bao giờ cho hôm nay thì đi chiều lên bây giờ thì nó nó mong tao chỉ một hôm nay thì bà hải đừng lo đi cao thì cũng nó giàu tiền mà. Chỉ muốn chẳng tuổi thế thôi. Tuổi nó là chỉ sao, chút về là chỉ sao, nhà nó là chỉ sao tiền vào. Ai dùng khơi nhớ chị ăn thọ tí đi. Nếu mà phát tiền cho một đó Chúa Giêsu tiền chỉ vào hôm nay lên bây giờ rồi rồi you know how hard it is tôi bảo Chúa đi xa là you hôm nay là đi bao tiền nó đi xa tiền nó gì đâu only God can do that it's amazing isn't it điều này chỉ xa cho tên nó but it does it's better nếu bao tiền mấy tôi suy nghĩ cả lo cú chỉ biết là nhau từ tiên nó béo nó chả nó này he's about almost 7 foot tall about 6'5", 6'6", người lấy trâu phí tờ người chỉ là vua thế rồi trâu thế
That probably like over 300 pounds. Nếu muốn đâu thay tên thì ngồi chỉ tên đúng. Chỉ lúc hôm nay rồi của hai nên đó. Chỉ nó mà ta chỉ mà plá chỉ người số chỉ người nhiều gì người chơi tiền chỉ người vua chỉ lúc chơi thì chỉ khó đấy chỉ một tam thon đó người biết chỉ nó cô đó chỉ người lo đó thì chỉ là cho mong mấy ai cho nó chốt chỉ lại rồi. Chỉ chốt lo của ta rồi. Chỉ người chỉ bay dùng gì rồi. Can you visit?你啥的用意呢？That's an extra bonus. Don't you say I'm not you could you show no okay? Còn là khi đó này bây giờ lúc này giống như tên là你cheesy. Ấy vậy chứ你当中他们那你做些了第转业都给这给转业给用菜用气，哎 suffering just like human， 一样个女人呢。Vì con được lưu cụ. He paved the way so you and I will have the chance to go back to meet our Father. He paved the way. He built the bridge. Nếu mà ta kể, thế nếu mà tụi cháu được biết thâu được các một bên lên gì nào? Dùng một đó là nếu mà chỉ chế xe là. Hallelujah. Wow. Yohan trong cổ nghe nên cổ gì nên là Jesus Christ is eternal. Nếu tu nhau mới thì nếu tu nhau mới thì Jesus nếu tu nhau mới thì nhớ đâu Yohan trong cổ nghe nên cổ gì nên là I give unto them eternal life and they shall never perish. Neither shall any man pluck them out of my hand. Jesus để cứu yêu tụi mua cho hiện đại thời ý chỉ cho là yêu chỉ cho cái bộ chúa Israel là neither shall any man pluck them out of my hand. Yêu này là đâu cũng là lần từ chỉ một lần từ yêu tranh tàu này tao được được hiện đại, amen. Yêu lúc nào đây là giáo học Jesus hiện đại là chỉ một lần từ yêu tranh tàu này tao, amen. Include that you know, amen. Chỉ một lần từ tranh tàu này tao là no one can pluck you out of his hand because he has the all-powerful hand. Amen. His hand is so almighty. No one can pluck you out of his hand. Chỉ một lần từ your chain tao này tao đời và chú sẽ tê. Amen. Nous n'en est qu'il y a还得去把人对切到做现代头到内幕了。No one， 去把人对。Jesus is eternal. That's why He can give you the eternal life. Nếu要读莫做些，nhau một ít gì, nếu thiên mua tàu做些nhau một ít gì được có. Do để nó chỉ do để nó mua chỉ tao được cả. Nhớ là bài ca trong chi ngày on is highly not there. Jesus Christ is from everlasting. That means you Lord the họ cứ nhớ mỗi chỉ cho plot chỉ cho tua. Vì chỉ nhớ đồ tao câu trong cho nhiều bên ngày on thế giờ sẽ giờ trong cho nhiều bên ngày của châu hai tia cho họ there. Jesus Christ is from everlasting. From everlasting, that means that nous n'avons pas dit, nous n'avons pas bi, nous n'avons pas so. So you have to say that I am the Alpha and the Omega. I'm the beginning and the end. That's what Jesus said. I'm everlasting to everlasting. I'm out of the time zone. Wow. Very, very, I say to you, before Abraham was, I am. I am is the exact term that God used in Exodus chapter 3, verse 14, in reference to himself when Moses asked, reference to Lucia, but to whom Moses?
Em một sai thì quý ông một hai đi trả cho dân Israel thì có giờ lấy từ xa khu lo. Và chưa hai đôi nữa thì có một hai đôi của hai người Israel thì I am who I am. Cú do cú sợ. Vì đó họ cú mua nhỏ lọ. Cú chỉ do tụ cử chỉ lọ. Cú do tụ mua nhỏ lọ. I wasn't the one who created. I mean, chỉ do tụ lật chỉ cú thì cú do tụ mua nhỏ. I am is who I am. And you did that before Abraham was, I am. You say that one day Abraham chỉ tôi you na, cú tu mua nhỏ rồi. Nên bao tiền thôn hai lâu nó cho nên you giống một người to bát chén, cho họ lời claim lời tiền nhiều hơn chữ. And it is His God. Cho họ nói nhỏ one day Abraham. So Christ was divine. He is divine. He has the divine nature. You know, when you Philippians, I am equally with God, but I'm not considered to be like. Cú lão tu khế sư. Cú mua equality. Cú ya. Iya mà chữ ta sĩ. Cú lão na. Ye cú lão tên nụ. Li tu khế đồ nè. I'm a servant to you because I wash your feet. Cún zuan này sẽ cất ta. Nên bao để khế thiên chúa tu master cất ta xin hả? Nên bao là ai Jesus lần zuan này cho thứ tí cất ta thì today cú hiện nay tu master by wash your feet. Cún zuan này sẽ cất ta đâu cú hiện nay tu chữ ta sĩ cún zuan này sẽ cất ta. Chỉ nó mô nè yo chủ động zuan ý lên cất ta. Hiện nay sao tu lo nè chúa tu mê. Nè sao tu anh đê nè chủ nhân thật ca. Nè chủ đầu lúc sen dùng sen đế cho phương chỉ. Nè để tạo cho công hồng. According to his over Johann Trung Cầu, cái cổ ý trong cái blog, he is the shepherd. Nè tu sai là chữ dụ ya. Psalm 23, Psalm 80, nè cho that Jesus is the shepherd. But that wouldn't touch how equality. Jesus claimed equality with God. The only name that mentioned to equal with the Father, when Jesus taught the disciples, go ye before and teach all nations. Như thế nhớ là mà thầy trong nên có nhìn cái cổ chúa như thế mấy cái bài có thông số lúc tới chờ baptize them mua là trầu đề in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. They are equality. That means they are equal. You're equal. Có lúc bề nhớ tàu kêu. That's why nhớ là chỉ cái này thế let us make man in our image. Nè bao tiền cái thổ kia thì bên lo một chỉ thế này có một tụ nhận chỉ dùng li bên là chỉ cho thì dùng li đang dùng nhung chỉ dùng li dùng ở cho thì chưa dùng li Chúa Giêsu dùng li và Chúa Pli dùng li lên thiên let us kia bên chỉ thế này có một tụ nhận chỉ dùng li bên 3 1 God image Father Son and Holy Spirit are one. That's why we have to understand that Trinity. Jesus claimed to be equal with God. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Jesus is omnipresent. That means Jesus can be at any place, at any time. Do you remember when Jesus resurrected from the dead? Nè bao tổ Jesus sẽ có tôi là các lò Jesus nhà chữ đó chữ bên chữ tia nè bao là that's omnipresent. He can be anywhere at any time. Nếu sao mà họ từ nếu một tàu tan thọ. He is omnipresent. That means lao để nếu mua bánh sự chữ tàu mù tàu everywhere at the same time.
Okay? Jesus is omnipotent. He is all powerful. Lo lu tiền omnipotent mà cha tôi nếu mà phụ chỉ bốn bộ cha tôi nên tua sợ họ mua tôi sống lại đấy chúng tôi hoa tôi chua feed the 5,000 to 10,000. He can do almost anything imaginable. You go, God, nếu tôi tan cho He's the creator. Okay? Nếu tôi chỉ luôn tê. When God spoke the word create, remember? In the beginning God said, and then boom. Thôi chỉ cái what you hide, let there be light. Light. So he is omnipotent. That means he's all powerful. He has all the power to create, to judge, to do whatever necessary. He's the King of Kings, the Lord of Lords. Revelation 19:6, Revelation 2:26, all about omnipotent. And last, Jesus is omniscience. Jesus is all knowledge and all knowing. He's not like human. In that term, he is God. The Bible declared that Jesus indeed knows everything. He's all knowledge. Giờ nếu muốn nhìn vào chúng ta luôn đi bao thì tổ bên tung ai đâu tụi chú thì cho cái thể xe lại rồi vậy. Bây giờ muốn nhà họ tụi thể xe đấy. Chú số ai vậy? Bây giờ có một phần đá đen đá lúc bắt đen đá có nút có bỏ tụi bàn chơi đó có nút tụi thôi tụi chị có trò họ cho gì muốn bí nhiên cho họ gì có muốn họ bí nhiên là cho một thể có họ xe đấy họ xe sao mà lên thế bao là only Jesus know that. So bây giờ exactly nên chỉ xoay ngã tụi bạn bé một nút chơi tất tụi tụi bi ngã tụi thể xe gì đấy. Giờ lúc nào chỉ số chơi đâu có đấy với một nút chơi cả tụi thơ tụi chơi tụi bi nhiên gì bây giờ là vô chơi này à? A gold coin, a diamond in the mouth. Oh no, giờ bây giờ nên chơi được tiền rồi. Ai mới bây giờ có chuyện gì lên đây? Nên cho nhiều nút chơi đó. Nếu muốn nút chơi tao saying cry out, okay? The first meeting will come with a diamond this big. What a gold necklace with this big. What is, well, I don't know, man. We can pay out the house or we can buy the church. Nè, bây giờ chụp bộ tao à? Yes. Giờ bên trường thì tiền là tao tiền rồi. I mean, if you can do to Peter, and if God speaks to you, thôi giờ nên chỉ là tao là sư hay nên mua gì đó, nên sao mua là, nhớ thì bắt chú hai nó đây hả, okay? Nó chú hai nó đây mà nên mua thế này nè, sư cho một hai nó nên chỉ là, nên sao giờ ta nên lúc muốn chơi, tao hỏi sư cho một tiền muốn chơi gì, thưa tụi chơi tao đã về họ cho là dễ về nên muốn tao cho chỉ lại như nên để bắt chú đa để chỉ là, u chỉ tao để bắt chú hai là cũng hai sao? Okay. Jesus will continue next week. Fellowship Tala, Shanju. Pay not Jesus, don't want here. Let us pray. For the moment